Bạn ơi hãy đến quê hương chúng tôi, ngắm mặt biển xanh xa tít chân trời, nghe sóng vỗ dạt dào biển cả phút phi lao, gió thổi trên bờ buồm vươn cánh vượt sóng ra ngoài khơi, trong nắng hồng bừng lên sáng ngời. Hôm nay khi mà cùng với 1.000 bạn học sinh trong trường tham gia đồng diễn tại phố đi bộ, cảm xúc riêng em thì em cảm thấy rất là vui và đồng thời là tự hào. Còn thêm vào đó thì em cũng cảm nhận được là cái sự quan trọng và nét đẹp của áo dài Việt Nam. Cảm thấy là rất là vui và cái chương trình này rất hay. Áo dài thì mấy em mặc áo dài rất là đẹp mà đồng diễn rất là đều nữa. Gió thổi trên bờ, buồm vươn cánh vượt sóng.